Trời đất mênh mông, không hẹn mà gặp, ấy là duyên số lòng người muôn ngã, sắp đặt để gặp, ấy là kiếp số, dù là duyên hay là kiếp, một khi đã đến, ngươi có thể trốn tránh được sao? Trầm gia ở Nam Kinh mấy đời hiển hách, Trầm lão gia chủ thừa tướng đương triều, ngay thẳng nghiêm minh, một lòng vì dân vì nước. Đáng tiếc thế sự đổi dời, gian thần càng quấy, hôn quân chấp mê bất ngộ, nhiều lần can gián không thành, nản lòng thoái chí, muốn cáo lão về quê. Nhưng tấu trương chưa kịp đến tay hoàng đế thì thánh chỉ đã được đưa tới cửa nhà. Phụng Thiên thừa vận, hoàng đế chiếu viết, Trầm cảnh thân là thừa tướng, ý thế lộng hành, chèn ép đồng liêu, Trẫm đã nhiều lần nhắm mắt cho qua. Nay phát hiện thông địch phản quốc, tang chứng vật chứng đầy đủ, tội nặng khó tha, chu di cửu tộc, tịch biên gia sản, khâm thử. Đêm đó Trầm gia lửa cháy nghi ngút, tiếng khóc ngập trời, toàn bộ gia nhân đều bị loạn đao chém chết. Trầm Huyên được lão quản gia giấu ở trong thùng gỗ, may mắn thoát được một kiếp, tận mắt chứng kiến cảnh giết chóc hung tàn, nhìn những người thân quen lần lượt ngã xuống, hoảng sợ mà không dám khóc. Trầm Huyên 5 tuổi từ tiểu thư được yêu quý nuông chiều bỗng chốc trở nên tứ cố vô thân, đợi binh lính rút lui mới run rẩy bò ra, nhìn cha mẹ chết không nhắm mắt, khóc lên thành tiếng. Muốn báo thù không? Tiếng nói lạnh lùng sau lưng truyền tới, Trầm Huyên lấy tay gạt nước mắt, quay đầu nhìn, chỉ thấy thân hình nam nhân cao lớn khuất trong bóng tối, ánh lửa chiếu lên người hắn lúc ẩn lúc hiện, ánh mắt bình tĩnh nhìn thẳng vào mình. Ngươi là ai? Khương Dực. Trên đỉnh Nghi Sơn, bạch y thiếu nữ không ngừng vung kiếm, từng chiêu thức đánh ra mang theo sát ý kinh người, tóc đen tán loạn. Đến khi thu kiếm xoay người, Thẩm Kha bên kia mới than thở nói: Ta nói ngươi nghe, nếu không phải lúc luyện kiếm sát khí của ngươi quá nặng, thì ta cho rằng ngươi đang múa. Thấy thiếu nữ mím môi không trả lời, Thẩm Kha tiếp tục: Chủ nhân đã trở về, cho gọi ngươi đến gặp. Trầm Huyên được Khương Dực mang về Nghi Sơn đã được 10 năm. Tại sao lúc trước Khương Dực lại xuất hiện ở Trầm gia? Tại sao hắn muốn giúp nàng báo thù rửa hận? Trầm Huyên không rõ. Chỉ biết rằng 10 năm nay nàng không ngừng khổ luyện võ công, đọc sách luyện chữ, cầm kỳ thi họa, trở thành một thiếu nữ bề ngoài nhu nhược yếu mềm nhưng có thể ra tay giết người chuẩn xác. Khương Dực đào tạo nàng trở thành sát thủ. 10 năm qua, ngoại trừ lúc nàng bắt đầu tập luyện, Khương Dực đích thân chỉ dạy, thì càng về sau càng ít gặp hắn hơn. Hắn chỉ xuất hiện vào những lúc Nghi Sơn có đại sự, hoặc lúc giao nhiệm vụ cho nàng. 10 năm qua, người chết dưới tay nàng cũng không hề ít. Đẩy cửa bước vào, Trầm Huyên cung kính gọi: Chủ nhân. Khương Dực khép mắt nhìn thiếu nữ đối diện, 10 năm, nàng đã trở nên xinh đẹp động lòng người, duy chỉ có ánh mắt khi nhìn hắn là chưa từng thay đổi. Chuyên chú, tập trung. Ở đây có danh sách những kẻ năm xưa tham gia vào chuyện ám hại cha nàng có thể điều tra thêm rồi xử lý, nhưng ta không muốn nhìn thấy bọn chúng còn sống sót quá 3 ngày nữa. Nên nhớ đây là nhiệm vụ của nàng, chẳng qua mục tiêu nhiệm vụ lại trùng hợp với kẻ thù của nàng thôi. Giọng Khương Dực lạnh lùng, Trầm Huyên nhìn cuốn sổ trước mặt, toàn thân nóng bừng. 10 năm qua chưa bao giờ nàng quên ánh mắt của cha khi chết, tiếng khóc than thảm thiết luôn vang vọng trong đầu làm nàng trực giấc mỗi đêm. Cầm chặt cuốn sổ trong tay, Trầm Huyên đầu. DEC Khương Dực nhìn bóng lưng thiếu nữ rời đi, trong mắt có ánh sáng chậm chậm lưu chuyển. Nàng theo hắn 10 năm, từ hoạt bát đáng yêu thành lạnh lùng ít nói, từ nhút nhát lo âu thành can đảm quật cường. Hắn biết tất cả là do sự hận thù ép nàng thay đổi, đợi đến lúc nàng báo được thù rồi, Khương Dực nhíu mày. Trân Kiệt, có thuộc hạ, bắt đầu đi.